Hi, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn về cái mẫu máy bay mà mình thấy ít trên mạng nhất, đó chính là C130. Đây là mình máy bay vận tải quân sự. Đấy, đẹp không? Đây là máy bay vận tải quân sự nhá. Ôi giời, đây là cảnh của nó. Hiện nay mình nhập cho nó. Đây, nếu các bạn mua C130 á, thì có vấn đề mình sẽ quay review cho các bạn. Đây lắp rồi, cái này lắp sẵn rồi. Đây ở trong đây nhé. Đây là cái ống nhựa servo bên bên trái của máy bay á. Đây servo này nó sẽ quay cái này đây, quay đuôi sau với cái lục trước lục ở dưới đi nhé. Cái servo này mình như lắp ở vô thử được thì hơi phiền cho nó. Thì sau này nó sẽ rẽ ngang mà hẳn không nghiêng người, rẽ trái phải mà không nghiêng người nhé. Rồi tiếp theo là servo, máy quay sạc gì sớm. Tiếp theo là servo này. Servo này thì nó sẽ gọi là servo bên phải, nó sẽ lên xuống của máy bay, trục lên trục xuống. Còn đây là phần dưới, đây là công tắc lắp đèn. Đây là mình chơi con dạng ní, con dạng phong cách. Bên mình bỏ thôi. Đây là công tắc đèn, chắc cắm mình phải lon. Những phần này cũng dễ thôi, ý chứ. Các bạn có thắc mắc gì thì cứ comment. Ý thôi, cũng dễ thôi. Tiếp thì nói chung là mấy cái kỹ mà mua về mình thì hẳn cũng chỉ lắp thôi, mình chỉ bạn mà chưa biết lắp thôi. Đấy ạ, cạnhนี้nó sẽ dài hơn thân máy bay.